Phương Mãnh nhấc Trần lên, một phát đạp thẳng lên cánh tay trái của Phương Lực. Cơn đau thấu xương ập tới, Phương Lực há miệng định gào thét thảm thiết, nhưng không ngờ Phương Minh Nguyệt lại cầm một chiếc màn thầu, nhét mạnh vào cái miệng đang há hốc của hắn. Hai anh em nhà họ Phương dắt theo em gái mình, không thèm quay đầu lại mà rời khỏi Phương gia, đi một cách dứt khoát. Trong phòng khách Phương gia, bỗng chốc rơi vào một bầu không khí đầy áp lực. Phương Mãnh, Bạch Nặc, các người sẽ không có kết cục tốt đâu. Đồ ăn chảo đá bát, cút khỏi Phương gia ngay. Còn cả mày nữa, Phương Minh Nguyệt, cái con nhỏ đồng phạm này, tao phải xử lý tụi mày. Tao sẽ khiến tụi mày phải biến hết đi. Đủ rồi, bà nhìn lại xem mình đang ra cái hệ thống gì không. Bao nhiêu năm qua chỉ học được mấy cái thói chửi đồng này sao? Mấy bà thôn quê vô giáo dục nhất còn có văn hóa hơn bà. Bà tự soi gương nhìn lại mình đi, có chỗ nào giống con cái Phương gia tôi không? Ông lấy quyền gì mà mắng Tiểu Liên? Chẳng lẽ cô ấy nói sai sao? Thằng bé vẫn còn là một đứa trẻ mà. Ông xem lại xem thằng con thứ hai của ông có làm chuyện con người không? Đúng là không bằng cầm thú. Để tôi nói cho mà biết, mẹ nó ra đi sớm, căn bản là do cái đứa khắc tinh đó. Bà còn dám nói nhăng nói cuội thử xem. Ai cho bà lá gan đó, dám hắt nước bẩn lên người Chu An. Cô ấy là chiến sĩ xông pha trận mạc, là bác sĩ quân y đã hy sinh để cứu đồng đội, là anh hùng của đất nước này. Ai cho phép bà nhục mạ anh hùng dân tộc? Ông đánh tôi, ông thế mà lại vì cái con tiện nhân đó. Mục Liên, bà có biết chỉ dựa vào mấy câu vừa rồi của bà, tôi có thể cho người tống cả nhà bà đến nông trường Tây Bắc không? Cả đời này đừng hòng ra ngoài sau khi nhục mạ ác ý. Một liệt sĩ từng 3 lần nhận huân chương hạng nhất toàn quốc và 1 lần nhận huy chương danh dự cao quý nhất của quân y. Đừng nói là tống đến nông trường Tây Bắc, cho bay màu cũng không có gì là quá đáng. Quốc Cường, đừng mà. Tôi sai rồi, tôi thật sự biết lỗi rồi. Tôi chỉ vì nhất thời uất ức nên mới nói bậy thôi. Ông đừng giận nữa có được không? Sau này tôi không dám nữa đâu. Mục Liên, trước đây tôi chỉ nghĩ bà và Tiểu Chu, Tiểu Mãnh cũng giống như ba mẹ kế con chồng khác, kiểu như không vừa mắt nhau thôi. Nhưng bản tính thì không xấu, hai đứa trẻ cũng đã rời nhà từ sớm. Tôi thấy không có mâu thuẫn gì lớn. Thời gian trôi đi rồi cũng sẽ ổn thôi. Tôi không hy vọng bà đối xử tốt với chúng. Chỉ cầu bà giữ quan hệ tốt với Minh Nguyệt và Tiểu Lệ là được. Dẫu sao thì Chu gia cũng không yên tâm giao hai đứa nhỏ cho bà, nên tôi cũng không ép mọi người phải tụ họp lại. Nhưng tôi không ngờ được, bà từ lúc chúng còn nhỏ đã ác ý bôi nhọ danh tiếng của chúng. Sau lưng thì liên tục chia rẽ tình cha con của chúng tôi. Thì ra hai đứa con của tôi thật sự bị bà ép bỏ đi. Mục Liên, đến hôm nay tôi mới nhìn rõ, bà lại có thể độc ác đến nhường này. Không, không phải thế đâu. Quốc Cường, ông nghe tôi giải thích đã. Tôi không có, tôi thật sự không có mà. Có hay không thì lòng bà tự rõ. Tôi không muốn hỏi thêm nữa. Ngày mai tôi sẽ cho người đổi họ cho Phương Lực. Sau này bà muốn nó họ Mục cũng được, hay họ gì khác cũng xong, đều không liên quan gì đến tôi nữa. Sau đó chúng ta đi làm thủ tục ly hôn. Tối nay bà dọn dẹp đồ đạc đi, rồi dắt con trai bà đi khuất mắt tôi. Ông muốn ly hôn với tôi sao? Tôi không muốn ly hôn. Sao ông có thể làm vậy? Ba không cần con nữa sao? Sao ba có thể bỏ con được? Bà ngoại rõ ràng nói đồ của ba đều là của con mà. Ba không cần con, thì sau này đồ của ba truyền lại cho ai chứ? Mày câm miệng lại ngay, nói nhăng nói cuội gì đó. Minh Nguyệt à, con mau khuyên ba con đi. Ba con muốn đuổi cả ba mẹ con mình ra khỏi nhà kìa. Mẹ nói gì vậy? Ba vừa mới nói là để mẹ dắt theo đứa con trai quý báu của mẹ đi thôi, trong đó không hề có con. Mục Liên không thể tin nổi nhìn đứa con gái trước mặt. Ngay cả Phương Quốc Cường cũng không ngờ tới, đứa con gái út vốn luôn nhút nhát lại có phản ứng như thế này. Phương Minh Nguyệt, mày muốn bay màu phải không? Đồ ăn chảo đá bát, đồ lỗ vốn mà dám vu khống tao sao? Ai cho mày lá gan nói chuyện với tao như vậy hả? Lần này Phương Minh Nguyệt không im lặng chịu đựng nữa. Cô nhanh chóng giơ cánh tay gầy guộc lên, chộp lấy cổ tay đang vung tới của mẹ mình. Mày dám đánh trả sao? Tại sao con lại không dám? Trong lòng mẹ, con chưa bao giờ là con gái mẹ cả, chỉ là nơi để mẹ trút giận lúc buồn bực thôi, là một món đồ có thể hy sinh tất cả vì đứa con trai cưng của mẹ bất cứ lúc nào. Con vẫn luôn không hiểu nổi, nếu mẹ đã ghét con gái như vậy, sao lúc sinh con ra mẹ không tiễn con đi luôn cho rồi? Như vậy còn tiết kiệm được bao nhiêu lương thực và tiền bạc. Còn nữa, sao mẹ lại có mặt mũi nói những lời đó với cha chứ? Những việc mẹ đã làm chẳng lẽ mẹ quên hết rồi sao? Năm đó mẹ tìm đủ mọi cách muốn đuổi anh cả và anh hai ra khỏi cái nhà này bằng được, chỉ để chiếm đoạt tiền lương của ông bà nội và cha. Thậm chí ngay cả của hồi môn của dì Chu An để lại, mẹ cũng muốn biến nó thành của riêng mình. Rõ ràng là Phương Lực dạy dỗ con, nhưng mẹ lại ép con phải nói là anh hai làm. Phương Lực xé rách tranh chữ của ông nội, mẹ lại đổ thừa là chị Nặc làm, bởi vì mẹ biết rõ những chuyện này chỉ khiến cha thất vọng với anh cả anh hai hơn thôi, nhưng sẽ không gây chuyện đến nhà họ Chu hay nhà họ Bạch. Một bức tranh chữ, ông nội dù có thích đến mấy cũng không truy cứu chị Nặc đâu, nên chuyện này chắc chắn sẽ không bị vạch trần, nhưng trong lòng cha sẽ thấy khó chịu. Cha biết đó là vật báu của ông nội. Chỉ cần cha và anh cả anh hai bất hòa, thì ông bà nội với tư cách là cha mẹ tự nhiên sẽ thiên vị con trai mình hơn. Như vậy mục đích của mẹ sẽ đạt được thôi. Tiếc là mẹ đã đánh giá thấp tầm quan trọng của anh cả anh hai trong lòng ông bà nội rồi. Kết quả cuối cùng là gia đình 4 người bên này của chúng ta bị ông bà nội đuổi ra khỏi cửa. Mấy năm sau đó ông bà nội đều không chịu tha thứ. Bây giờ cũng chỉ là miễn cưỡng đồng ý thôi, thỉnh thoảng mới cho qua thăm chút, nhưng chúng ta không bao giờ được đến nhà ông bà nội nữa.
Sau đó mẹ thấy những chiêu này không có tác dụng, lại càng căm ghét ông bà nội hơn. Mẹ không cho chị em con qua đó nữa. Mẹ không tìm được cơ hội nào để chia rẽ cha con họ nữa, nên mẹ đã nhắm vào chị Nặc Nặc. Vừa hay thấy chị Nặc Nặc đang chơi ở hồ trung tâm, mẹ liền ép con ra đẩy chị ấy xuống. Lúc đó đang là mùa đông đấy mẹ ạ, nhưng mẹ chẳng thèm quan tâm. Mẹ chỉ muốn anh cả anh hai trở mặt hoàn toàn với gia đình thôi, vì mẹ biết rất rõ họ quan tâm đến hai anh em nhà họ Bạch nhất. Lúc đó con sợ phát khiếp nên không chịu đi. Kết quả là đứa con trai cưng của mẹ xông ra, đẩy thẳng người ta xuống nước. Anh cả anh hai tìm đến tận cửa, mẹ quay ngoắt lại đổ hết lên đầu con, nói là vì con tranh giành váy của chị Nặc Nặc nên mới vô ý đẩy chị ấy xuống. Con nhát gan, không dám nói ra sự thật. Kết quả là con và Phương Lực bị anh cả anh hai treo lên dạy dỗ một trận. Chuyện đó là do con nhu nhược, con đáng đời nên con chưa từng hận họ. Con chỉ hận mẹ thôi. Mẹ có nhớ lúc đó mẹ đã làm gì không? Ngay ngày hôm đó mẹ đã chạy ra ngoài, đi rêu rao khắp cái đại viện này là anh cả anh hai vì tranh đồ của con mà dạy dỗ con và Phương Lực đến bay màu luôn. Mẹ muốn danh tiếng của họ ở đây thối hoắc luôn, thậm chí muốn chặn đứng tương lai của họ. Sau đó về nhà mẹ cũng chỉ sót mỗi Phương Lực. Mẹ bôi thuốc cho nó, mẹ dỗ dành nó ăn cơm, nhưng lại bỏ mặc con nằm trên sàn đất lạnh lẽo, chỉ để cho cha khi trở về thấy bộ dạng vừa bị thương vừa bệnh tật của con, để cha đi gây chuyện với anh cả anh hai, khiến mâu thuẫn cha con họ ngày càng sâu sắc hơn. Đêm đó Phương Lực phát sốt, mẹ vội vã bế nó đi bệnh viện, hoàn toàn quên mất con cũng thương tích đầy mình, cũng đang phát sốt đùng đùng. Thậm chí cả ngày đêm đó con không có một miếng gì vào bụng. Mẹ có biết ai đã cứu con không? Là anh hai và chị Nặc Nặc đấy. Anh hai hôm trước vừa bị cha mắng xong, hôm sau vốn định đến để đập nát cái nhà này cho bỏ ghét. Kết quả lại phát hiện ra con ở trong căn buồng nhỏ tầng 1. Anh ấy và chị Nặc Nặc đã bôi thuốc cho con, nấu cho con một bát cháo nóng. Nếu không có họ, chờ đến ngày hôm sau mẹ thong thả trở về, thì có lẽ con đã đăng xuất từ lâu rồi cha. Cha là sĩ quan cao cấp, tiền lương một tháng gấp mấy lần công nhân bình thường. Cha chắc chắn không thể tin nổi đâu. Con gái của cha khi cha vắng nhà, ngay cả một bát cháo ngũ cốc thô cũng không được ăn. Con toàn phải ăn đồ thừa của Phương Lực và Mục Liên, chỉ còn chút nước canh cạn thôi. Mục Liên trước mặt cha thì nói con gái ăn ít, nhưng tất cả việc nhà đều do con làm hết, kể cả quần áo cha thay ra khi về nhà. Con mỗi ngày mệt muốn chết, sao có thể ăn ít được chứ? Con chỉ khi nào đợi cha về nhà ăn cơm, con mới được ăn trọn vẹn một cái màn thầu, được uống một bát cháo thấy rõ hạt gạo, và được ăn một miếng thịt cha đích thân gắp cho con. Con sống đến 12 tuổi, từ lúc biết ghi nhớ mọi chuyện đến giờ, nơi duy nhất con được ăn no là ở nhà ông bà nội. Viên kẹo duy nhất con được ăn là lúc nhỏ anh cả về thăm ông bà nội, đã tiện tay đưa cho con. Miếng bánh quy duy nhất con được nếm là khi anh hai đưa chị Nặc Nặc về, thấy con đứng trước cửa nhà ông nội nên đã nhét cho con. Ly sữa duy nhất con từng được uống cũng là ở nhà ông nội, lúc anh cả pha cho chị Nặc Nặc, đã tiện tay pha thêm một ly cho con nữa. Nói xong những lời này, Phương Minh Nguyệt lại nhìn về phía Mục Liên đang tái mét mặt mày, khóe miệng nở một nụ cười nhạt, nhưng trong mắt lại đầy sưng giá. Mẹ à, mẹ còn nhớ không? Hồi nhỏ, mẹ toàn bắt con lén đến nhà ông nội già vờ khổ sở để xin tiền, không xin được về mẹ lại dạy dỗ con một trận. Mẹ biết tại sao lần nào con cũng không xin được không? Không phải vì ông bà nội không thương con hay không muốn cho đâu, mà là vì con chưa bao giờ mở miệng xin cả. Bởi vì lương tâm của Phương Minh Nguyệt này chưa mất sạch, nhưng dù mỗi lần từ nhà ông nội về đều bị đánh, bị mắng, con vẫn cứ muốn đi, bởi vì chỉ có ở đó con mới được yên tâm ngồi nghỉ một lát, nằm xuống một chút, mà không phải sợ đột nhiên có thằng em trai xông ra đấm đá vào người mình, cũng không phải lo bị mẹ ruột ghét bỏ vì chưa làm việc xong. Thậm chí có lúc con còn nghĩ, nếu con cũng có dũng khí như anh cả anh hai mà rời bỏ cái nhà này thì tốt biết bao. Tiếc là con không có cái số đó, con không có nhà ngoại sẵn lòng nuôi nấng bảo vệ con, càng không dám tự mình đi lang thang bên ngoài, bởi vì con vẫn muốn. Không ai ngờ tới được, con trai cả của Phương gia là Phương cục trưởng lại đột ngột ly hôn, lại còn vào một ngày đặc biệt như ngày Tết nữa chứ. Ông không chỉ cứng rắn đổi họ cho con trai út Phương Lực, mà còn để Mục Liên dắt theo con trai rời khỏi Phương gia ngay lập tức. Hai người lủi thủi rời khỏi đại viện. Trong phút chốc, cả đại viện xôn xao bàn tán. Thậm chí có người còn đoán mò là Phương Lực vốn dĩ chẳng phải con ruột của Phương Quốc Cường. Đêm 30 Tết, khi hai người được Trúc Tiểu Thất và Trúc Tiểu Bát lôi về nhà, thì cơm tất niên vừa hay được dọn lên bàn. Cả gia đình quây quần bên bàn ăn, vui vẻ chuẩn bị ăn bữa cơm đoàn viên. Nào, con gái cưng nhà mình lần đầu về nhà ăn cơm, lại có cả cháu rể tương lai Tiểu Mãnh ở đây nữa, làm sao có thể thiếu rượu được chứ? Bác cả, xin lỗi bác, rượu hôm nay chỉ đánh phiền các bậc tiền bối và các anh uống cho thật sảng khoái thôi. Con và Phương Mãnh xin phép dùng trà thay rượu, mong mọi người lượng thứ cho ạ. Bác lại cực kỳ thích những đứa trẻ có văn hóa, hiểu lễ nghĩa thế này. Không hổ là do hai người chị em già của bác đích thân bồi dưỡng, khác hẳn với đám nhóc lớn lên theo kiểu dân dã của nhà mình. Khí chất đúng là một trời một vực mà. Con gái cưng nhà tôi quả nhiên thừa hưởng hoàn hảo những ưu điểm của mẹ nó. Vợ có thể cầm đồ chơi xông trận, Văn có thể cầm bút đi khắp thế gian, khí chất cao quý nhưng không kiêu căng, tâm tính như hoa lan thanh cao. Anh cả à, mấy anh em mình cứ uống là được rồi. Mấy ngày tới em không phải về đơn vị, tối nay nhất định sẽ bồi anh và anh hai uống cho đã đời. Rượu thì đừng để hai đứa nhỏ này đụng vào, không tiện đâu. Tết nhất đến nơi con cái mới lần đầu ở nhà ăn cơm, uống chút rượu thì có làm sao đâu chứ. Chú làm cha mà đã vội lên mặt dạy đời rồi sao? Nhà mình làm gì có nhiều quy củ thế? Anh nói gì thế? Em có bao giờ độc đoán với con gái mình đâu. Hai đứa nhỏ là lính cơ động đặc biệt, lúc nào cũng phải sẵn sàng nhận nhiệm vụ. Khi chưa có kỳ nghỉ dài hạn rõ ràng thì một giọt rượu cũng không được chạm vào. Mọi người bên bàn ăn đều hít một hơi lạnh, nhìn hai đứa với vẻ không thể tin nổi. Ngay lúc đó, tiếng chuông điện thoại cạnh sofa phòng khách đột ngột vang lên. Vâng, con biết rồi ạ. Bạch Nặc gác máy, quay người nhìn về phía bàn ăn đang náo nhiệt, trên mặt mỗi người đều rạng rỡ nụ cười ấm áp. Phương Mãnh ngồi giữa bác cái cả và Trúc lão phu nhân,
Ở giữa là vị trí của mình, bà nội và bác gái cả. Liên tục gắp thức ăn vào bát của Phương Mãnh. Bác gái 2, bác gái 3, bác gái 4 cũng nhìn anh với ánh mắt đầy hiền từ, dịu dàng khuyên anh ăn thêm xì dầu tiết. Dù chú 3, chú 4 và mấy anh họ không có ở đây, nhưng trước bữa cơm tất niên đều đã gọi điện về nhà. Đầu dây bên kia đầy dẫy sự mong đợi và niềm vui. Vì sự sum họp của gia đình, vì sự đoàn viên muộn màng này, chỉ là bữa cơm đoàn viên hôm nay, ông nội và bà nội đã mong chờ không biết bao nhiêu năm rồi. Bạch Nặc hít một hơi thật sâu, chậm rãi bước tới, đến trước mặt ông nội Trúc và bà nội Trúc. Bàn ăn đang náo nhiệt bỗng chốc im bặt. Tim mỗi người đều khẽ run lên, nhưng lại nhanh chóng đè nén cảm xúc đó xuống. Cái nhà này không thiếu nhất chính là quân nhân. Cảm giác này họ thật sự đã quá quen thuộc rồi. Con xin lỗi, con và Phương Mãnh vừa nhận nhiệm vụ khẩn cấp, phải lập tức quay lại quân khu ngay ạ. Phương Mãnh lập tức đứng dậy, chạy lên phòng trên tầng 2 lấy trang bị của hai người. Bảo nữ à, nhất định phải chú ý an toàn đấy nghe chưa con? Bà yên tâm đi ạ, cháu gái của bà giỏi lắm đấy. Trước hàng quân vạn mã cháu còn không thèm đổi sắc mặt nữa là mấy tên lính quèn đó cháu giải quyết phút mốt. Đừng lo lắng quá nhé. Được rồi, bảo nữ của bà là giỏi nhất. Bà sẽ yên tâm ở nhà đợi con và Tiểu Mãnh. Trở về nhé. Ba ở nhà đợi hai con về. Vâng, chào ông bà nội. Chào ba, bác cả, bác 2, bác gái cả, bác gái 2, bác gái 3, bác gái 4, anh 7, anh 8, chúc mọi người năm mới vui vẻ ạ. Hai chiếc xe nối đuôi nhau, nhanh chóng lao ra khỏi đại viện quân khu số 1. Trước cổng Trúc gia, mọi người vẫn lặng lẽ đứng đó, nhìn theo hướng chiếc xe vừa khuất bóng. Hồi lâu không ai cử động. Thôi, vào ăn cơm đi mọi người. Hai đứa trẻ là quân nhân, chúng có chức trách và sứ mệnh của riêng mình. Những trận đánh cần đánh thì thế hệ già mình đã đánh xong cả rồi. Phần còn lại hãy cứ giao cho tụi nhỏ đi. Mẹ, chúng ta cũng vào thôi, ngoài này gió to lắm. Không sao, bà già này cũng từng là quân nhân mà. Dù nghỉ hưu rồi thì vẫn mang dòng máu lính. Mẹ hiểu, đi thôi. Vào ăn cơm nào. Trúc Khải Trạch ra hiệu cho hai đứa cháu trai. Trúc Báo, Trúc Quốc hiểu ý liền đi theo bà nội. Mỗi người một bên khóc lấy tay bà, đưa bà vào trong nhà. Anh cả, anh 2, em không sao đâu, hai anh đừng lo. Nư Nư đã chọn con đường của em và mẹ nó, trở thành một sĩ quan ưu tú, lại còn là tinh anh nhạy bén nhất của quân khu, là một mũi nhọn vô cùng sắc bén. Nếu Y Mạn biết được, chắc chắn cũng sẽ thấy tự hào về con bé thôi. Cả gia đình 3 người chúng em chưa từng chia lìa. Con bé đi làm nhiệm vụ thì em đích thân tiễn nó ra cửa, đợi nó trở về, em sẽ vui vẻ đón con gái yêu của em về nhà. Nếu thật sự có một ngày như thế, nó đi tìm mẹ nó thì cũng không sao cả. Em sẽ đích thân đi qua đó, tự tay đắp lên cho nó lá cờ đỏ ấy, rồi đưa nó về nhà. Trúc Khải ca nghe xong hít một hơi thật sâu, đè nén sự xót xa trong lòng xuống. Đi thôi, chúng ta cũng vào thôi. Từ ngày mai, chắc phải phiền hai anh em Trúc Báo, Trúc Quốc rồi. Thanh Nữu Nữu và Tiểu Mãnh đi biếu quà Tết cho mọi người nhé. Có gì mà phiền phức chứ? Đó là việc mà làm anh nên làm mà. Con cái là quân nhân, chắc chắn các nhà đều sẽ thông cảm thôi. Đúng rồi, còn cả lễ đính hôn của hai đứa nhỏ nữa. Dù chính chủ không có ở đây, nhưng với nghề nghiệp của mình thì cũng coi như chuyện thường tình. Năm ngoái, đám cưới hai đứa nhỏ nhà lão Vạn sắp bắt đầu rồi. Kết quả hai vợ chồng trẻ lại phải đi làm nhiệm vụ. Cuối cùng cũng là bậc tiền bối hai nhà đứng ra lo liệu xong xuôi đấy thôi. Đợi Phương Thúc, Phương Thẩm từ quê lên, để chị dâu cả qua Phương ra nói một tiếng. Hai nhà chúng ta ngồi lại với nhau, bàn bạc một chút về nghi thức đính hôn. Tranh thủ dịp Tết mọi người đều rảnh thì định ngày luôn, để cái thằng Tiểu Mãnh nó khỏi phải sốt xình xịch suốt ngày nữa. Được, nghe theo anh cả hết ạ. Vừa hay hai đứa nó mang về bao nhiêu là quà Tết. Cơm nước cho tiệc đính hôn chắc chắn không thiếu rồi. Phía Phương gia đó, cứ để thằng con lớn nhà Phương lão nhị đứng ra. Thằng nhóc đó quan hệ với Tiểu Mãnh tốt lắm. Phương Mãnh còn chưa biết, ba vợ tương lai kính yêu đã sắp giúp mình đạt được tâm nguyện bấy lâu nay rồi. Nếu mà biết chắc chắn phải dập đầu cảm tạ ba vợ một cái thật to. Phương Mãnh và Bạch Nặc đỗ xe xong, nhanh chóng chạy vào kho lớn hậu viện tòa nhà hành chính sư bộ. Mấy đồng đội được triệu tập khẩn cấp đều đã có mặt đông đủ. Nhìn rõ những người bên trong, Phương Mãnh và Bạch Nặc đồng thời nhíu mày, sắc mặt lập tức trở nên nghiêm trọng. Không có một thành viên đội viên nào cả. Rốt cuộc là nhiệm vụ gì mà cần đến cả 5 đội trưởng cùng xuất quân một lúc thế này? Chuyện gì đây? Cấp trên cuối cùng cũng thông suốt rồi sao? Định để chúng ta đi san bằng cái hang ổ của tụi giặc đó à? Nói linh tinh cái gì đấy? Nước Long ta xưa nay vốn là bang giao lễ nghĩa, đừng có động một chút là đòi tiêu diệt nước người ta. Nay nhận được lệnh của bộ ta từ 1 tháng trước, La Bố phái một đội đặc chiến cơ động binh bí mật lên đường tới đảo quốc để đón hai vị nhân viên nghiên cứu khoa học quan trọng sắp về nước. Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã gặp phải sự ngăn chặn từ nhiều phía, trong đó bao gồm cả lực lượng vũ trang của đảo quốc và cuộc tấn công vũ trang của lính đánh thuê Ái Mộ quốc. Chiến sĩ của ta đã nhiều lần giao chiến với kẻ địch. Tin tức cuối cùng truyền về là dự kiến 5 ngày trước sẽ qua biên giới về nước, nhưng cho đến 3 ngày trước thì không còn bất kỳ tin tức nào nữa. Cấp trên đã dùng mọi biện pháp, vẫn không thể liên lạc được với bên đó. Hiện đang nghi ngờ họ hoặc là gặp phải cuộc tấn công tự đăng xuất dữ dội hơn, nên buộc phải cắt đứt liên lạc để chuyển hướng, hoặc là cả đội đã gặp chuyện không may. Dù là trường hợp nào, dù là chiến sĩ của chúng ta hay là những nhân viên nghiên cứu khoa học, dù trải qua muôn vàn gian khổ cũng muốn về nước cống hiến, chúng ta đều phải đưa được họ về nhà. Dù chỉ còn là di hài, cũng nhất định phải mang về đây cho tôi. Rõ, nhận chỉ thị của cấp trên. Nay điều động toàn bộ lực lượng tinh nhuệ của đội đặc nhiệm 917, lập tức xuất phát, bí mật lẻn vào đảo quốc, tìm cho bằng được đồng đội và hai vị nghiên cứu khoa học của chúng ta. Đưa họ về nhà là bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ.
保证完成任务。 Kim Long, nhiệm vụ lần này do cậu đảm nhiệm chức tổng đội trưởng. Trong thời gian làm nhiệm vụ, mọi chỉ lệnh trong đội đều do cậu chỉ huy. Lần này 6 đội trưởng các cậu cùng hành động. Có cần mang theo ai khác nữa không? Lâm Thủ, Lục Tử, Đại Hùng, hành động xuyên quốc gia đông người sẽ không tiện. Thêm 3 người họ nữa là đủ rồi ạ. Lâm Thủ thông thạo thói quen của người đảo quốc, lại thuộc lòng bản đồ chi tiết của các khu vực bên đó. Lục Tử có tốc độ nhanh, Đại Hùng có sức khỏe tốt. Sau khi tìm được người, có họ ở đó, dù là rút lui hay là cưỡng ép đột phá thì đều nắm chắc phần thắng hơn. Được, quyết định như vậy đi. Nhưng mấy đứa nghe cho kỹ đây. Sang đảo quốc phải đặt nhiệm vụ lên hàng đầu. Ai dám làm càn, về rồi thì biết tay tôi đấy nhé. Còn thực tế sang bên đó phải làm thế nào? Chẳng phải có câu tướng ngoài biên sao? Quân lệnh có thể không nghe, miễn là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ là được rồi mà. Vị sư trưởng nãy giờ vẫn im lặng quan sát, bất lực bĩu môi một cái. Giờ còn một vấn đề then chốt nữa. Các cậu không thể đi theo quy trình xuất cảnh bình thường. Gần đây Bộ Ngoại giao cũng không có lịch trình công tác nào tại đảo quốc cả. Tôi đã bàn bạc với trung đoàn trưởng của các cậu rồi, định để các cậu giả làm hải quân đi đường thủy. 3 ngày sau theo đội tuần tra hải quân ra khơi. Đến gần khu vực đường biên giới, sẽ lén đổi sang thuyền đánh cá nhỏ để tiến vào đảo quốc. Nagasaki vốn dĩ là địa điểm đã hẹn trước với đội đặc nhiệm của chúng ta. Biết đâu có thể tìm thấy manh mối ở đó. Không cần phiền phức vậy đâu. Tàu tuần tra mục tiêu quá lớn, bất ngờ xuất hiện ở biên giới biển, dễ khiến nước khác chú ý. Hơn nữa vượt biên bằng thuyền cá cũng rất khó khăn. Tôi có cách khác để đi đường thủy. Không lẽ cậu định cho chúng tôi bơi qua đó? Cho dù cậu có thể điều khiển thực vật dưới nước, cũng không thể để mọi người bị dòng biển kéo đi trong lòng đại dương chứ. Liều mạng thì tôi không ngán, nhưng ra đi vĩnh viễn giữa biển thì thảm quá. Cậu quên rồi sao? Thứ tôi điều khiển không chỉ có thực vật, mà là vạn vật linh thiêng. Mọi người có muốn trải nghiệm cảm giác kỳ vi khi du ngoạn đại dương không? Vậy thì còn chờ gì nữa? Để tiết kiệm thời gian, cả nhóm nhanh chóng thu dọn hành lý tới sân bay. Lên máy bay quân sự bay thẳng tới căn cứ hải quân. Sau khi đến nơi không hề làm kinh động đến những người khác, chỉ có một trung đoàn trưởng do cấp trên sắp xếp đón, đưa họ tới một vùng biển hoang vắng gần đó. Chỗ này hầu như không có ai tới. Nghe người trong thôn nói, trước có ngư dân xuống biển bị cá mập tiễn đi rồi. Còn có một con cá lớn bị dạt vào bờ. Cá đó vằn đen trắng trông khá đáng sợ. Nhiều người chưa từng thấy bao giờ. Người già trong thôn gọi là hải quái. Nhưng các cậu đừng sợ. Tôi nghe tiểu đội trưởng cũ kể lại, loại cá đó gọi là cá voi, tính tình rất hiền lành, không tự nhiên tấn công con người. Sau đó người của đơn vị chúng tôi đã tới, đẩy con cá trở lại biển. Lúc đó nó cũng không phản kháng, nhưng từ đó càng không ai dám tới đây nữa. Không biết nơi các cậu tìm có phải là nơi như thế này không? Bạch Nặc mỉm cười nhẹ, nhìn Phương Mãnh bên cạnh rồi nói, cảm ơn đồng chí. Nơi chúng tôi tìm chính là đây. Chuyện còn lại cứ giao cho chúng tôi. Mong đồng chí về rồi nhớ giữ kín bí mật. Cứ coi như chưa từng thấy chúng tôi là được. Trước khi đi tôi đã ký hiệp định bảo mật rồi. Hôm nay tôi chỉ là rảnh rỗi dạo quanh đây thôi, xem có con cá lớn nào mắc cạn không. Với lại 3 tháng tới, vùng biển này sẽ thành bãi tập tạm thời của đơn vị tôi. Sẽ thực hiện lệnh giới nghiêm, không cho bất kỳ ai lại gần. Cảm ơn. Trung đoàn trưởng hải quân quay người rời đi. Sau khi quay về, liền theo lệnh cấp trên triển khai việc giới nghiêm. Phương Mãnh, Bạch Nặc xác nhận không có ai, liền nhanh chóng chạy ra bờ biển cảnh giới. Tấn Tử Thành đứng cạnh Bạch Nặc, giơ tay nâng một chiếc la bàn, bằng đồng toát lên vẻ cổ xưa. Ngón cái tay kia khẽ rạch một đường trên ngón trỏ. Một giọt nước đỏ rơi vào tâm la bàn. Ảo ma thế sao? Làm vậy là có thể cảm nhận được có thứ gì đang tiến lại gần chúng ta không à? Chỉ là tiểu thuyết đạo gia thôi, sao bằng được sức mạnh trời ban của cậu và Phương Mãnh? Bạch Nặc mỉm cười đáp lại, sau đó ngồi xuống, đưa một bàn tay vào làn nước biển lạnh buốt, từ từ nhắm mắt lại. Một luồng tinh thần lực hệ mộc lan tỏa sâu xuống lòng biển. Giây sau, một đàn bóng dáng đen trắng khổng lồ đột ngột rẽ sóng lao lên, làm nước bắn tung tóe khắp nơi. Nhóm 9 người rời hải phận Long Quốc chưa đầy trăm dặm, đã đụng độ tàu chiến nước Em đang diều võ dương oai chạy loạn xạ. Phương Mãnh và Bạch Nặc cùng lúc tung tinh thần lực bao phủ toàn bộ các thành viên. Tấn Tử Thành dùng tốc độ nhanh nhất, một tay cầm la bàn, một tay bắt quyết, nhiễu loạn tín hiệu radar của đối phương. Bạch Nặc và Tấn Tử Thành nhìn nhau, lặng lẽ bơi về phía tàu chiến nước Em đó. 15 phút sau, một tiếng nổ vang trời trên mặt biển qua. Phê thật sự, mà này, hai người làm sao cho cái thứ tổ sắc đó bay màu vậy? Lúc đi ra, có thấy các cậu mang đồ chơi uy lực nào đâu. Tấn Tử Thành có bao nhiêu bản lĩnh, đám bạn nổi khố này đều quá rõ. Tên này vốn không hợp với mấy thứ sinh hóa. Bắt Bạch Nặc thì khác,